Hello everyone, it is Saturday, May 28, 2022. We are somewhere in Hood Canal right now, and we're trying to get our boat launched so we can catch some stream today. Oh yeah, this is how the new guy launched the boat. I'm sure you'll get better in many future videos. That in vain. It looked like he's trying to hang on to his life. Whoa, look like he prepared and ready to eat some raw shrimp. Yeah, mysterious food. Fish oil là gì? Bốn mấy đồng là tổng cái này á, được không? Cái mấy đồng cái chai đó thôi. Xong rồi còn khác phút rồi còn cái phút cho cái mấy cái hộp salad nữa đó. Đó là bốn mấy đồng. Cái hộp đó là hộp gì? Cũng là đồ ăn cá. Fish food. Cái đó không phải cả trăm. Nhưng mà còn hai lần, đổ lên hai lần. Trăm viên phút rồi. Okay, it's 9 o'clock. Launch it. Oh, yes. Oh. Tôi quên siêu play đâu vậy? Có ít. Có mà cũng ít, cái này đóng nhỏ quá. Đâu cũng nhiều cũng. Okay. Theo. Hey man, your thing is not standing. Không có stand đâu. Tôi thử ở nhà rồi nó không có stand. Để mày làm không đúng là tao làm là nó stand nè. Phải không? Okay, first time using the pulley system. Đồ, Andy. Quá đã. Kéo lên. Con cò sắp rớt ra kìa, Yay. Ui. Oh, there's a fish. Hả? Cái đó gì à? Oh. Yes. We have a cow. Đây. Yeah, Mr. Van gonna have the first taste of the spotted shrimp. Oh. Yeah, he gonna maintain all the original flavor by not cooking. Ooh. Right. Hey, how's it taste? Why you spit it out? Oh, I thought you spit out it. Good. So how does it taste, sir? Not good at all. He say I don't know how it the taste yet. Let me try another one, so he can ensure the flavor. Yeah. This might be our only part. I think you gotta eat a couple to know the
Get it out. Có làm giống cái này không? Có cái này. Yeah, Really good. good, okay, yeah. Yeah, that deduct 2 from your limit. Okay, keep that in mind. Really good. Really fresh. Để mót luôn cái này ngay đây. Kêu được. Đây cho bật cho nó mạnh lên luôn. Yeah, Đó, mũi thơm hả? flamethrower. Ở sao? Nó đang cháy rồi. The other side, the other side. Thôi. Yeah, my flame your finger too. Mà nãy không cầm cái kìm này mới mệt đấy nha. Không biết cái nào tôm là phai hả? Phải lột cái vỏ ra làm cho nhanh hơn đúng không? Rồi chín rồi ăn đi. Ok. It's cooked, I think it's cooked now. Yeah, go eat it. Để mới không ăn đi. Hey, hôm nay con là cái chỗ ấy mẹ. Thôi chú nướng chú ăn đi. Sao bị sai? Cái mồi của tao sạch nha, không phải. Oh man. Man, Không ai ăn mình ăn đó. yeah. He take everything. Bạn kỳ quá bạn. Oh my god. Sharing is caring. Nó chung nó nguội á. You get cold, it won't taste good. Van, sharing is caring. Rồi, cái này chưa chín. nước sôi. Oh damn. He got 3, man. 3 down. All right. Really good. Yeah, so he got like 77 left. Ow, he stepped on Chewy. my Slimy. and smoky too. Crunchy. Smoky. Smoky. And a little bit spicy. Sort of. Yeah. Đây, giờ đi tới cái thứ hai. Have some more, guys. So you If you guys don't eat, you're gonna be gone, guys. yeah. Đừng té xuống nè. Không phải cái xa. Cái xa thôi cái chỗ mình thả. 40, 41, 42 con. 42. Oh, okay. 3, 44, 45, 46. Okay. Rồi, chưa đủ cái limit. Okay. Tiêu à. Mới đầu cái đi. Bỏ luôn. Bỏ mấy vào lòng nước luôn chứ là giữ thành tay chứ. First pot only 40, not Đó là even. tính con á. Thành ơi bỏ chứ khỏi cần tính. Ồ, ngay đây có nhiều. We are pulling the second pot. Có tay không? Đây, đây này. Lấy đâu ra? Mới đem. Hồi nãy mới về tới lại. Đấy là. Không có nào cho nó ngồi vậy. Để gì luôn rồi chạy tới kia luôn. Không có nào luôn. Oh. Rough sea. It's raining too. Làm vậy kìa chí. Yeah, put the tar, man. See? It is too heavy or because I haven't eaten. It takes 3. Look. There's a foot. There's a hand. There's another hand. This is like Mexican labor. Cheap labor. There, but he's still smiling, so that's good. Trời ơi. Better than last one. Oh. How đi dầu? You let con hả? Cho lên luôn. Thôi, đi vô trong. Không xong rồi. Bữa này Okay, we gotta move. It's not working. đây. Cái gì? Không có nhiều. Cũng được. Dở lên coi chừng rớt mấy con. Có mấy con rớt. Bưng vô. Ok. Yes, rớt vô tàu.
Chết rồi, tôm dưới dập đép rồi. Chúng mày không đặt cái chân. See the head bigger than 1 inch, that's why I cannot. Okay, this is the second time we pull. We got some This is stream nice. on there. Cái này It looked pretty promising. Probably under a limit. cái chỗ đầu tiên luôn gì? The first spot. Không, chỗ này chỗ xa nhất luôn á. Thì cái đầu tiên á. Con đó, that one look ugly, man. Throw away. It's black. I don't like. Lát đâu cái đầu của nó cái mình. No, black stream. It's infected. Contaminated. Để mang mày cho. That's why it's black. Alright, yeah. Oh. Anh nó đỡ mùi dẹp rồi, nó mùi đi, mùi. Okay. Rồi đem vô làm nha. Chạy tới cái chỗ kia. Second pot. Picking up the pot and go home. 12 something already. Oh, wow, well, better than nothing. Not a lot, but better than nothing. Oh my God, this is hard work for some stream. Must be a lot. Yeah, nothing is easy. Oh shit. Yeah, we can see 200 feet away. All right. Yeah. Whoa, what? Oh, this is a good one. Để quên biết. Hold on, Ben. Alright, that's the best pot so far. Oh yeah. Yay. We're pretty happy with the result, but we're gonna go for the last pot now. So it's just to pay off, man. Everyone is soaking wet. It's been raining all day. I'm very happy. Yeah, wet, cold, but happy. He's really happy with the result. This best catch all year. Because you only do it once a year. Alright, it is 12:52 and we are trying to pull up the last pot. It took us a while to try to find this one. Oh, and it drift out of the marker that we marked. So this one is the one that must have a lot of stream, right? Yeah, I have very high hope on this one. Don't let me down. 6 minutes left. Take your time, we have plenty of time to get it out of the water by then. Giờ 2 phút mà chưa tới đầu hết. Oh, so this one that have 400 feet, huh? Cái này hơn cái này 500. Mấy. There. Oh. Okay, better than nothing. Better than nothing. Oh, we caught the flounder again, okay? Yeah. What are those? Wow. What are these string? The sperm? Is that the shrimp sperm? I think so. Pretty nasty, eh?
Alright. Muốn thả cá được không? Hả anh chị? Rồi bỏ đó luôn đi. Không có tôm mà lấy cá. Although we didn't reach the limit, but we're gonna count it anyway, just in case the water has.